Trước đây mẹ chính là ở đây gặp cha con. Tính ra có lẽ sẽ có manh mối. Quả nhiên có phản ứng. Con đợi mẹ ở đây, mẹ đi tìm cha con. Tôi chính là ở đây gặp cô ấy. Chẳng lẽ ngoài nửa miếng ngọc bội này thật sự không còn để lại bất kỳ manh mối nào sao? Sao lại là anh? Sao cô lại ở đây? Tôi đang tìm cha cho Tiếu Tiếu. Nhưng tại sao ngọc bội lại chỉ đến anh? Là anh sao? Mẹ sao vẫn chưa đến vậy? Con sắp đói xẹp bụng rồi. Không được, con phải đi tìm mẹ. Mẹ ơi, cứu con với. Cô sao vậy? Bùa hộ mạnh mình đưa cho Tiếu Tiếu đã đứt. Nó nhất định đã xảy ra chuyện. Theo cô ấy, vâng, người đã bắt được rồi, nhà kho bỏ hoang. Anh xem, bắt một đứa trẻ thì có tác dụng gì? Tôi muốn là anh, đuổi mẹ nó ra ngoài cho tôi. Nếu cô ta thật sự chữa khỏi chân của Hoắc Thiếu Đình, anh đừng hòng lấy được một đồng nào. Anh yên tâm, đứa nhỏ này đã bắt được rồi. Còn người phụ nữ kia nhất định chạy không thoát, yên tâm. Tôi đã gửi định vị cho mẹ tôi rồi. Ông vẫn nên mau chóng thả tôi ra, nếu không ông sẽ gặp xui xẻo lớn đấy. Đồ nhóc con, xem ta trị ngươi thế nào. Ta nói cho ngươi biết, ta đây có dao đấy. Con dao này của ta, nếu lỡ tay quẹt lên người ngươi một cái, lúc đó là ngươi xui xẻo hay là ta xui xẻo đây? Tiếu Tiếu, được lắm, tự chui đầu vào lưới phải không? Xem lần này ta trị hai mẹ con ngươi thế nào. Mẹ ơi, con khó chịu quá. Không sao chứ? Bị sốt rồi. Ngủ như heo con vậy. Con bé còn nhỏ như vậy, sao lại mắc căn bệnh nghiêm trọng như vậy chứ? Trong người Tiếu Tiếu có một luồng sát khí mãi không thể hóa giải được. Thời gian lâu dần, tự nhiên sẽ không chịu nổi. Cách duy nhất là tìm được cha ruột của nó, dùng mạnh cách của cha ruột nó, giúp nó trấn áp. Liên quan gì đến tôi? Tôi phát hiện mỗi lần Tiếu Tiếu lại gần anh, sát khí của nó sẽ tiêu tan đi một chút. Có khả năng nào anh chính là cha của nó không? Cô đừng nói bậy bạ. Tôi chưa từng chạm vào cô. Sao có thể có con với cô chứ? Cũng đúng. Hay là anh đưa bát tự cho tôi giúp anh tính toán một chút. Không cần. Van cầu anh, điều này rất quan trọng với Tiếu Tiếu. Tô Trầm Tinh, có phải vì tôi có người cưỡng ép thay đổi mạnh cách của anh, tôi bị phản phệ rồi? Có gì tôi có thể giúp được không? Chuyện này còn phải điều tra từ từ. Vậy khoảng thời gian này cô và Tiếu Tiếu cứ ở lại nhà họ Hoắc đi, được không? Bao ăn bao ở. Nhà họ Hoắc có thể cho cô không chỉ là bao ăn bao ở. Anh là người tốt. Cô lại đây. Xem ra bà đến không đúng lúc rồi.
Con chính là bạn gái mới của thiếu đình phải không? Bạn gái sao? Con. Bọn trẻ các con bây giờ không cần phải ngại chuyện này. Thiếu đình tuy chân tay bất tiện, nhưng mà nó có tấm lòng lương thiện, rất biết chăm sóc người khác. Nếu nó dám bắt nạt con, cứ nói với bà nội, bà sẽ dạy dỗ nó. Bà nội, đừng nói bậy. Cô ấy không phải là thằng nhóc thối tha này. Con cũng không còn nhỏ nữa, đáng lẽ ra phải kết hôn từ lâu rồi. Bà thấy Trầm Tinh rất tốt mà. Hơn nữa, sao bà lại nói bậy được? Chuyện của hai đứa là trợ lý Trương nói với bà đấy. Trương Viễn. Được, sớm muộn gì cũng điều ngươi đến Siberia bán tủ lạnh. Cái này là bảo vật của nhà chồng, từ trước đến nay đều dành cho trưởng nam. Thiếu đình là trưởng tôn. Cái này đương nhiên thuộc về con. Cảm ơn bà thật tốt. Bà, cái này là để dành cho thiếu phu nhân nhà họ Hoắc. Sao có thể đưa cho cô ấy được? Không thích hợp. Sao lại không thích hợp? Tuy tôi không muốn làm thiếu phu nhân nhà họ Hoắc các người, nhưng tôi trông cũng không tệ mà. Xứng với anh cũng dư giả rồi chứ. Được, cô xứng. Cất đi, bà cho tôi đấy. Anh không đồng ý cũng vô dụng. Thấy hai đứa tình cảm tốt, bà cũng yên tâm rồi. Thiếu đình, 3 ngày nữa, phu nhân tổng đốc Giang Nam sẽ đến Vân Thành tổ chức một buổi dạ tiệc riêng. Lúc đó nhất định phải nhớ dẫn Trầm Tinh đi cùng tham dự. Bà nội, bà yên tâm. Trầm Tinh đã giúp con nhiều như vậy, đến lúc đó con nhất định sẽ giới thiệu với mọi người thật tử tế. Được. Mà này, Thiếu đình, vừa rồi bà muốn hỏi, đứa trẻ này là... Đây là con gái, con bé là cháu gái của Trầm Tinh. Con bé bị ốm, nên chúng con vừa hay đến thăm. Bà còn tưởng hai đứa giấu bà có con rồi chứ. Nếu như bà có một đứa cháu gái ngoan ngoãn như vậy, thì dù có qua đời bây giờ cũng nhắm mắt được rồi. Bà đừng nói vậy. Thôi, bà về trước đây. Hai đứa ở lại vui vẻ nhé. Bà, con tiễn bà. Anh vừa nãy trước mặt lão phu nhân, sao không cho tôi nói Tiếu Tiếu là con gái tôi? Bà mấy hôm nay hiếm khi vui như vậy. Cứ coi như nể mặt trước vòng này, thì cô diễn giúp tôi một màn kịch đi. Cô yên tâm, chỉ cần cô đồng ý, tiền thuốc men của Tiếu Tiếu tôi sẽ lo hết. Còn nữa, cô muốn mua gì, tôi đều mua cho cô, đảm bảo cô hài lòng. Nếu vậy thì cũng không phải là không được. Thật sự xin lỗi, tôi không cố ý. Không sao, dù sao vòng cũng không sao mà. Người nhà bà có chuyện gì sao? Trương phu nhân tổng đốc, em trai tôi bị tai nạn. Tôi thấy em trai bà không sao cả. Ngược lại là bà, ấn đường này đen kịt, sắp gặp nạn đổ máu rồi. Bà đừng nên đi tìm em trai bà nữa. Tôi đụng trúng cô là tôi sai, nhưng cô cũng không nên nguyên rủa tôi như vậy chứ. Tôi thật sự không lừa bà đâu. Bà không thể đi tìm em trai bà được. Đừng động đậy. Các người làm gì vậy? Dám động thủ với phu nhân, các người chán sống sao? Cái đó, vị phu nhân này, có lẽ giữa chúng ta có hiểu lầm gì chăng? Tôi là Hoắc Thiếu Đình của tập đoàn Hoắc Thị. Cô ấy là bạn gái của tôi. Hoắc gia Vân Thành, tài sản đâu chỉ nghìn tỷ, cũng chẳng đến mức phải dùng thủ đoạn này để lừa tiền. Rốt cuộc là chuyện gì? Nói rõ cho tôi nghe. Bạn gái tôi tình cờ biết một số thuật kỳ môn. Bà, chi bằng cứ nghe cô ấy nói hết đã. Một người trẻ tuổi lấy đâu ra thuật kỳ môn? Tôi và em trai sống nương tựa lẫn nhau, nó sẽ không hại tôi. Lão phu nhân, chuyến này của bà sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Bà tin tôi đi, nếu không tin, tôi có thể đi cùng bà. Được,
Chúng ta đi tìm cậu ấy ngay bây giờ. Nếu hôm nay không có chuyện gì xảy ra, dù có là người của Hoác gia, cũng phải xin lỗi tôi đấy. Đi theo. Tôi đã nói rồi mà, người gặp tai nạn xe là em trai tôi. Dù thế nào, nó cũng không thể hại tôi. Nếu bà bình an vô sự, chẳng phải tốt hơn sao? Sao phải hùng hổ dọa người như vậy? Hoác ra các người cố ý phái người chia rẽ tình cảm chị em chúng tôi sao? Chuyện này tôi sẽ không dễ dàng bỏ qua đâu. Lát nữa chúng ta đưa phu nhân về, nhất định phải nói với mọi người cách làm việc của Hoác gia buồn cười đến mức nào. Tôi thật sự không nói dối. Không sao, tôi tin cô. Yên tâm, sẽ không để Hoác gia các người mất mặt đâu. Cứu mạng, thả phu nhân ra, đừng động đậy. Không được làm người ta bị thương, con danh đáng ghét, buông tay ra mau. Còn dám mắng người ta, không lễ phép gì cả. Đi thôi. Dọa tôi một phen. Sao rồi, tôi giỏi chứ? Alo. Gì vậy? Em trai tôi căn bản không bị tai nạn xe. Có người cố ý âm mưu bắt cóc tôi. Cô đúng là thần toán. Hôm nay nếu không có cô, tôi mất mạng rồi. Cô bé, cô nói đi, cô muốn gì? Chỉ cần cô nói, tôi cái gì cũng đồng ý. Không cần đâu. Làm việc thiện mỗi ngày là truyền thống của sư môn chúng tôi. Không được. Cô bị bỏ thuốc rồi. Làm việc thiện mỗi ngày cứ coi như là kế thừa truyền thống sư môn vậy. Là cô. Làm gì? Thấy ma rồi sao? Giữa ban ngày ban mặt. Tô Trầm Tinh. Trầm Tinh. Tên hay quá. Vậy đi, chúng ta kết bạn đi. Sau này cô có khó khăn gì, cứ việc tìm tôi. Được chứ? Bà quét mã của tôi đi. Họ chỉ có hai mẹ con. Nếu tôi vội vàng xác nhận, liệu có khiến Hoác gia mang tiếng lạm quyền không? Hay là xác định rõ ràng rồi hãy hỏi. Anh vừa định nói gì? Thôi được rồi, phải về nhà thôi. À đúng rồi, tôi là thầy bói. Sau này bà có việc cần thì tìm tôi sẽ giảm giá cho bà 8%. Đi thôi. Đồ què đáng ghét. Phu nhân, Tô tiểu thư này trông giống như là người có bản lĩnh. Sao không giữ cô ấy lại luôn? Càng là cao nhân đắc đạo, càng phải khách sáo một chút. Huống chi, cô ấy là người của Hoác gia. 3 ngày nữa chúng ta không phải có một buổi tiệc sao? Lúc đó sẽ gặp lại thôi. Biết đâu, bệnh của tổng đốc thật sự có thể cứu được. Cô không phải nói Tiếu Tiếu ở bên cạnh tôi, sát khí trên người sẽ bị trấn áp sao? Vậy 2 ngày nay tôi cứ ngủ ở bệnh viện vậy. Cũng không cần. Trước đây lúc Tiếu Tiếu ở trên núi cũng thường xuyên hôn mê, vài 3 ngày là tỉnh lại. Dù sao ở lại đây cũng vô dụng. Chi bằng tôi về nhà với anh trước, xem nhà anh có thứ gì có thể áp chế sát khí của Tiếu Tiếu. Cũng được. Có miếng ngọc bội này rồi, lúc con tỉnh lại mẹ sẽ biết. Vừa nãy trong phòng bệnh, cô đeo cho Tiếu Tiếu là cái gì vậy? Đó chính là bùa hộ mệnh, được truyền lại trong tông môn của tôi. Dừng lại chút. Trầm Tinh, tôi hơi khát nước, có thể mua giúp tôi một chai không? Đợi ở đây nhé. Trợ lý Trương, đi điều tra xem Tô Trầm Tinh trong vòng 5 năm có đến Vân Thành hay không. Hoác tổng còn gì nữa không? Đến bệnh viện lấy một sợi tóc của Tô Tiếu Tiếu, kiểm tra xem có trùng khớp với DNA của tôi không. Hoác tổng, bây giờ đi luôn sao? Đừng, làm ngay đây. Đừng. Anh không cần thì thôi. Anh la lớn như vậy, làm gì thế? Trầm Tinh cứu với.
Đang yên đang lành, sao phanh lại hỏng được? Anh xui xẻo quá rồi. Chúng ta đi nhanh thôi. Được. Chậm thôi. Biệt thự Hoác gia. Đây là gì thế này? Bây giờ trên danh nghĩa cô cũng là bạn gái của tôi rồi, cũng đại diện cho thể diện của Hoác gia. Những bộ quần áo này đều được vận chuyển bằng đường hàng không từ Ba Di về. Căn phòng thay đồ này, tất cả quần áo đều được chuẩn bị cho cô. Ý anh là những bộ quần áo này đều là của tôi sao? Còn mới thật. Nhãn mác còn chưa xé. 1, 2, 3, 4, 5, 6 số 0. Hàng may đo cao cấp phải mất mấy tháng mới làm xong. Đây đều là hàng may sẵn. Nếu Tô tiểu thư không thích, tôi sẽ nghĩ cách khác. Không, không phải là không thích, là đắt quá, không dám mặc. Nó nhiều tiền thế này, tôi phải xem bao nhiêu quẻ mới kiếm lại được. Tôi đã nói rồi, mấy thứ này là tặng cô. Chỉ cần cô chữa khỏi chân cho tôi, thì mấy bộ đồ này chẳng đáng là bao. Đi tìm 2 chuyên viên trang điểm đến đây, trang điểm cho cô ấy cho tử tế. Vâng, đừng, không cần, tôi tự trang điểm được. Thật sao? Anh cứ chờ xem. Trang điểm cho người giấy cũng là trang điểm, chắc cũng na ná nhau thôi. Hoác tổng, sao lâu thế rồi mà vẫn chưa ra vậy? Con gái mà trang điểm chắc là lâu đấy. Hay là tôi rót cho anh tách cà phê? Tôi trang điểm xong rồi. Sao vậy? Không đẹp sao? Tôi thấy cũng đẹp mà. Cô trang điểm cho mình như người giấy là định đến bữa tiệc dọa mất mạng người ta sao? Sao anh biết trước đây tôi trang điểm cho người giấy? Cái đó tìm cho cô ấy 2 chuyên viên trang điểm khác đi, trang điểm lại. Được, tôi đi ngay đây. Tô tiểu thư, hay là cô quay lại phòng thay đồ trước đi. Lớp trang điểm của cô trông ghê quá. Không đến nỗi chứ? Tôi thấy cũng được mà. Cha Nam, may mà là ban ngày, chứ nếu là ban đêm chắc tôi mất mạng sớm mất 2 năm. Hoác tổng, từ khi Tô tiểu thư đến đây, tâm trạng của anh tốt hơn hẳn đấy. Nhiều lời. Phải đấy. Tô tiểu thư, cô đẹp quá. Tôi thấy cô có thể làm minh tinh được đấy. Không đến nỗi vậy đâu. Bữa tiệc của phủ tổng đốc. Nghe nói Trương phu nhân mở tiệc này
Thật ra là muốn bỏ tiền ra, tìm thầy thuốc cho tổng đốc, ai chữa khỏi bệnh cho tổng đốc đại nhân sẽ được cửu U Huyền Ngọc. Cửu U Huyền Ngọc này là bảo vật gia truyền của phủ tổng đốc đấy. Cửu U Huyền Ngọc tuy hiếm, nhưng quan trọng hơn là được làm quen với tổng đốc. Sau này ở đất Giang Nam này, muốn gì được nấy. Nhưng mà thần y đâu có dễ tìm. Các người tất nhiên là không tìm được rồi. Khi nào đại sư đến thì con hãy giới thiệu với Trương phu nhân, Trương Mẫn, mẹ kế của Hoắc Thiếu Đình. Đợi bệnh của tổng đốc khỏi rồi thì con hãy đuổi cái tên quẻ đó đi, xem ai còn dám nói nửa lời. Yên tâm đi. Mà hình như con nghe nói bệnh của bà già đó đỡ hơn nhiều rồi. Hoắc Thiếu Đình, người phụ nữ mà anh ta tìm, không lẽ thật sự chữa khỏi chân cho anh ta rồi sao? Cứ yên tâm đi. Mạnh cách của cậu ta không phải đã đổ cho con rồi sao? Chân của cậu ta không thể khỏi được. Phu nhân tổng đốc đến rồi. Dịp quan trọng thế này, Hoắc Thiếu Đình lại đến muộn. Phu nhân tổng đốc mà biết được, chắc chắn sẽ trách tội nhà họ Hoắc chúng ta. Đợi đến đại hội cổ đông sau, con xem ai con dám đứng về phía Hoắc Thiếu Đình. Đúng vậy, phu nhân tổng đốc đến rồi. Phu nhân tổng đốc, gia chủ Hoắc gia vẫn chưa đến sao? Đứa con chồng của tôi từ khi tàn phế hai chân, tính tình rất quái gở. Bữa tiệc này cậu ta còn chưa biết khi nào mới đến nữa. Phu nhân tổng đốc, anh trai tôi không hiểu chuyện, tôi thay mặt anh ấy xin lỗi bà. Bà muốn trách thì trách tôi thôi, nhất định đừng trách anh trai tôi. Đây là nhị công tử nhà họ Hoắc phải không? Đúng là có trách nhiệm hơn hẳn đại thiếu gia nhà họ Hoắc. Phải đó. Hơn nữa, mọi người đều không biết phải không? Đại thiếu gia nhà họ Hoắc này chính là Thiên Sát Cô Tinh trong truyền thuyết. Ai gặp phải cũng sẽ xui xẻo. Loại người này sao có thể làm tổng giám đốc Hoắc gia được? Theo tôi thấy, thà nhường ngôi cho nhị thiếu gia nhà họ Hoắc còn hơn. Hoắc Thiếu Đình, một tên tàn phế, vậy mà còn vọng tưởng tranh giành vị trí gia chủ với tôi. Đúng là chán sống. Sao lại thế này? Chẳng lẽ hôm nay cậu ta không đến? Xem ra phu nhân tổng đốc giận rồi. Tốt quá. Xin lỗi Trương phu nhân. Thiếu Đình, thằng bé chắc sắp đến rồi, có thể có chút việc bị trì hoãn. Xin lỗi mọi người, tôi đến muộn. Sao có thể? Chân của Hoắc Thiếu Đình vậy mà đã khỏi rồi. 10 phút trước, chân tôi có thể đứng được bao lâu? Sao tôi biết được? Tôi đã sớm nhắc nhở anh rồi. Cưỡng cầu dùng ngân châm khai thông kinh mạch tuy có thể khiến anh đứng dậy, nhưng rất có hại cho cơ thể. Hơn nữa, thời gian hiệu lực cũng không đảm bảo. Nếu tôi có thể đứng dậy, bà nội chắc sẽ rất vui. Hơn nữa, tài sản của Hoắc gia ít nhất còn có thể tăng gấp đôi. Nhưng anh là Thiên Sát Cô Tinh mạnh, giống như Tiếu Tiếu, có thể giữ được mạng đã là tốt rồi. Trừ khi có thể tìm được Cửu U Huyền Ngọc, mới có khả năng loại bỏ sát khí trong cơ thể anh. Cửu U Huyền Ngọc, nhưng thứ này rất hiếm, sư phụ tôi còn chưa từng thấy, không nhất định tìm được. Trầm Tinh, con chính là phúc tinh của Hoắc gia chúng ta. Con xem, con vừa gả vào đây, chân của Thiếu Đình đã khỏi rồi. Bà nội, thật ra cũng không có gì, chân của anh ấy vẫn cần điều dưỡng thêm một thời gian nữa. Sau khi chân của Thiếu Đình gặp chuyện, bà không biết đã tìm bao nhiêu thầy thuốc để chữa bệnh cho thằng bé, nhưng tất cả đều vô phương cứu chữa. May mà gặp được con. Trầm Tinh, bà nghe nói bệnh của bà cũng là do con chữa khỏi. Sư phụ của con là cao nhân nào vậy? Bà nội, thật ra ông ấy cũng chẳng có danh tiếng gì, chỉ là một lang y ở quê thôi. Mẹ nghe thấy chưa? Đây là lang băm từ quê lên. Chân của Hoắc Thiếu Đình đã liệt lâu như vậy rồi, có thể chữa khỏi được sao? Cô im miệng cho tôi. Cô cứ phải nguyền rủa thằng bé không khỏi được sao? Bà nội, mẹ cháu nói đúng mà. Hôm nay tại phủ tổng đốc, anh cháu đến muộn, gặp phu nhân tổng đốc. Nếu bà ấy biết được chắc chắn sẽ nổi trận lôi đình.
Hai người cuối cùng cũng đến rồi. Là bà. Bà cái gì mà bà? Phu nhân tổng đốc đang ở đây, thật vô lễ, cô chán sống sao? Phu nhân tổng đốc là làm gì? 72 tỉnh thành Giang Nam đều do tổng đốc quản lý. Phu nhân tổng đốc thân phận tôn quý, đừng nói năng bậy bạ. Hơn nữa, cô nói Cửu U Huyền Ngọc hình như là bảo vật của phủ tổng đốc. Thật sao? Tốt quá rồi, vậy anh và Tiếu Tiếu được cứu rồi. Thưa phu nhân tổng đốc, Cửu U Huyền Ngọc đó có thể nhường cho tôi không? Thưa phu nhân, cô ấy từ trên núi xuống, nói chuyện hơi thẳng thắn, xin bà đừng chấp nhặt với cô ấy. Tô tiểu thư đã cứu mạng tôi tất nhiên sẽ không để tâm. Tôi vừa rồi còn tưởng mình nhìn nhầm, không ngờ Hoắc tổng, cậu lại thật sự đứng dậy được rồi. Nhờ có cô ấy. Quả nhiên, tôi đã biết mình không tìm nhầm người. Thưa phu nhân tổng đốc, bà đừng để bị cô ta lừa. Tô Trầm Tinh này chính là học y thuật ở quê, không đáng tin cậy. Đáng tin hay không, tôi tự biết rõ. Hơn nữa, Hoắc tổng đứng dậy được đã là minh chứng rõ ràng nhất rồi. Hoắc thiếu đình, chân của anh đã như vậy rồi, căn bản không thể đứng dậy được. Anh rốt cuộc đã dùng cách gì? Ý cậu là gì? Tôi... Đại ca, chân đại ca đã khỏi rồi. Anh nói một tiếng đi chứ, anh đừng có lấy bụng tiểu nhân, đau lòng quân tử chứ. Kẻ tiểu nhân nào, quân tử gì chứ? Anh có nghe thấy tiếng chó sủa không? Cô... Thôi được rồi, hôm nay tôi có việc cần Trầm Tinh giúp đỡ. Nếu các người còn dám gây rối thì đừng trách tôi vô tình. Phu nhân, tôi không phải sợ bà bị lừa sao? Trầm Tinh, tôi đã biết cô là người có bản lĩnh. Chỉ cần cô có thể chữa khỏi bệnh cho tổng đốc thì khối Cửu U Huyền Ngọc này sẽ là của cô. Thật sao? Cửu U Huyền Ngọc tuy lai lịch bất phàm, nhưng cũng không thể sánh bằng tính mạng của tổng đốc. Chỉ cần có thể chữa khỏi bệnh cho tổng đốc thì một khối ngọc có đáng là gì? Nhưng cũng không thể vội vàng kết luận, vẫn phải xem mạch trước đã. Được, tôi sẽ đưa cô đi gặp tổng đốc. Cô có nắm chắc không? Phủ tổng đốc không phải là nơi tầm thường. Nếu xảy ra chuyện, e là cả hai chúng ta đều không thể sống mà ra ngoài được. Tôi là thần y mà, sao lại không tin tôi chứ? Phu nhân, bà đừng để cô ta lừa. Sư tỷ. Phu nhân, tôi biết tổng đốc bệnh nặng nên đặc biệt mời Diệu Vân đại sư đến xem bệnh cho tổng đốc. Diệu Vân đại sư là thần y trong truyền thuyết, xưa nay chỉ ở kinh thành khám bệnh cho những bậc quyền quý hàng đầu. Sao lại xuất hiện ở đây? Có Diệu Vân đại sư ra tay, bệnh tình của tổng đốc nhất định sẽ khỏi. Đúng vậy, Diệu Vân đại sư đến rồi, đúng là tốt quá. Chi bằng hai vị Diệu Vân, sư tỷ của Tô Trầm Tinh, cùng khám bệnh cho phụ quân tôi. Hai vị cứ yên tâm, phủ tổng đốc chúng tôi sẽ trả gấp đôi tiền công. Tôi không hứng thú với tiền tài, tôi chỉ cần Cửu U Huyền Ngọc làm tiền công. Cái này, phu nhân, đứng trước mặt người chính là Diệu Vân đại sư, chẳng lẽ bà muốn chọn một con nhóc không biết từ đâu chui ra sao? Đúng vậy, phu nhân, mau mời đại sư khám bệnh cho tổng đốc đi. Phải đó, chẳng lẽ một cô nương lai lịch không rõ ràng lại lợi hại hơn Diệu Vân đại sư sao? Đúng vậy, Cửu U Huyền Ngọc chỉ có một khối, ta cũng chỉ có thể đưa cho Diệu Vân đại sư. Thật xin lỗi. Diệu Vân đại sư, mời. Đại ca, muốn trách thì trách vận may của anh không tốt. Không có Cửu U Huyền Ngọc, anh chắc chắn phải mất mạng. Nếu tôi dùng lệnh bài này, liệu có thể cho tôi thử một lần không? Dược vương lệnh. Sư phụ lại đem dược vương lệnh đưa cho cô. Đúng vậy, sư phụ đích thân nói với tôi chính là truyền nhân đời tiếp theo của Dược Vương Cốc. Dược Vương Cốc đó chính là thánh địa y dược trong truyền thuyết đó, đây mới là thần y chân chính. Không ngờ cô ấy lại là cốc chủ mới nhậm chức. Tổng đốc xem như được cứu rồi. Phu nhân, xin hãy tin tôi là truyền nhân của Dược Vương Cốc, nhất định có thể chữa khỏi bệnh cho tổng đốc. Còn về khối Cửu U Huyền Ngọc đó, tôi muốn cùng sư tỷ cạnh tranh công bằng, ai chữa khỏi bệnh cho tổng đốc, bà liền cho người đó, thế nào? Được. Có hai vị thần y, bệnh của tổng đốc nhất định có thể chữa khỏi. Tôi lập tức đưa hai vị đến phòng bệnh. Đi thôi. Cô đừng tưởng cô có được Dược Vương lệnh là cô chính là cốc chủ Dược Vương Cốc. So với tôi, cô còn non lắm. Sư tỷ, quay đầu là bờ. Cô còn đến dạy đời tôi nữa. Tôi biết cô đang tìm cha ruột của Tô Tiếu Tiếu.
Nhưng cô cứ yên tâm, cả đời này cô cũng đừng hòng tìm được hắn. Cô có ý gì? Sư muội, chỉ cần cô thừa nhận cô không chữa được bệnh của tổng đốc và nói với mọi người tôi mới là cốc chủ Dược Vương Cốc, tôi có thể cân nhắc nói cho cô tung tích của tên đàn ông đó. Thế nào? Tôi sẽ không trái di mệnh của sư phụ. Còn nữa, tôi phải lấy Cửu U Huyền Ngọc cứu người. Hoắc Thiếu Đình, anh yên tâm, anh đã giúp tôi và Tiếu Tiếu nhiều như vậy, tôi nhất định sẽ lấy được Huyền Ngọc, thay đổi vận mệnh xui xẻo của anh. Tổng đốc Giang Nam. Tổng đốc, hôm nay tôi đã tìm Diệu Vân Đại Sư và Tân Cốc chủ Dược Vương Cốc. Họ nhất định có thể chữa khỏi bệnh cho ngài. Vậy thì làm phiền hai vị thần y rồi. Chỉ cần họ có thể chữa khỏi bệnh cho tôi, bọn họ muốn gì tôi đều sẽ đáp ứng. Phu nhân, bà ngàn vạn lần đừng để nàng ta lừa. Tô Trầm Tinh này không phải là cốc chủ Dược Vương Cốc. Nàng ta bị Dược Vương Cốc đuổi ra ngoài rồi. Cái gì? Ngươi nói bậy. Sư muội, sự tình rốt cuộc như thế nào tự ngươi rõ trong lòng. Ta vốn cũng muốn giúp ngươi che giấu chuyện xấu xa này, thế nhưng ngươi thật không nên lấy lệnh bài của sư phụ ra ngoài lừa gạt người khác. Dược Vương lệnh là sư phụ giao cho ta. Đúng vậy, tôi thấy Tô tiểu thư cũng không phải loại người như vậy. Huống hồ chữa khỏi chân cho Hoắc tổng, đây cũng là có bản lĩnh thật sự. Tổng tài Hoắc gia, Hoắc Thiếu Đình, cả Vân Thành đều biết đôi chân của anh ấy đã bị liệt 5 năm trước. Bây giờ vậy mà có thể đứng dậy. Đúng vậy, đôi chân của tôi là do Trầm Tinh chữa khỏi. Tôi tin với y thuật của cô ấy, nhất định có thể chữa khỏi bệnh của ngài. Được, có Hoắc tổng đảm bảo. Vậy thì mời Tô thần y trước tiên hãy giúp tôi trần bệnh đi. Tiêu rồi, lỡ như Tô Trầm Tinh thật sự chữa khỏi cho tổng đốc, vậy Cửu U Huyền Ngọc thì sao? Không có Cửu U Huyền Ngọc, trận đoạt hồn của tôi thì sao? Gấp cái gì? Chân tôi, anh làm sao vậy? Chuyện gì vậy? Trước đó tôi đã dùng ngân châm giúp anh áp chế sát khí, tạm thời khai thông kinh mạch và huyết khí. Nhưng mà ngân châm không duy trì được lâu. Chân của ngài làm sao vậy? Tổng đốc, chân của Hoắc Thiếu Đình này không phải thật sự đã khỏi, chỉ là dùng ngân châm kích thích để đứng dậy thôi. Thời gian vừa đến, tự động bị đánh về nguyên hình. Nói như vậy, chân của Hoắc tổng căn bản là chưa khỏi. Không phải, vậy tại sao anh ta đột nhiên không đứng dậy được? Chẳng phải ngươi học nghệ không tinh sao? Cô còn có thể giúp tôi châm cứu lại không? Nếu không, tổng đốc sẽ không tin cô đâu. Không được, cơ thể của ngài không chịu được nữa. Tổng đốc, một lăng y học nghệ không tinh như vậy thì làm sao có tư cách chữa bệnh cho ngài? Tôi nguyện dùng toàn bộ tài sản của Hoắc thị để đánh cược với các vị. Toàn bộ tài sản của Hoắc gia? Anh điên rồi sao? Hoắc gia là thế gia trăm năm, số tài sản tích lũy được này ít nhất cũng trên 100 tỷ. Anh muốn lấy cả Hoắc gia làm vật đặt cược sao? Tôi không đồng ý. Hoắc Thiếu Đình, Hoắc gia này không phải một mình anh có thể quyết định. Tất cả im miệng. Thiếu Đình, Trầm Tinh từng cứu tôi một mạng, bây giờ tôi cũng nguyện ý cho cô ấy thêm một cơ hội. Chỉ là chuyện này liên quan đến tính mạng của chồng tôi. Cậu thật sự muốn vì Trầm Tinh mà đánh cược cả Hoắc gia sao? Phải. Nếu Trầm Tinh thật sự không chữa khỏi bệnh, tôi nguyện ý giao toàn bộ Hoắc gia ra. Anh tin tưởng tôi đến vậy sao? Dù sao cũng có dính líu đến chuyện này, sao có thể để em một mình được? Tôi nguyện ý đánh cược. Tại sao? Tôi biết em tìm Cửu U Huyền Ngọc cũng là vì tôi. Em đã vì tôi rồi, tôi cũng nguyện ý tin tưởng em tuyệt đối. Nếu đã như vậy, tôi không muốn cậu đánh cược cả Hoắc gia. Nếu Trầm Tinh không chữa khỏi bệnh của tổng đốc, thì tất cả những gì cậu có ở Hoắc gia đều phải dâng cho Hoắc Ảnh Hằng. Phu nhân, dù sao
Trầm Tinh không được. Người có thể chữa khỏi cho tổng đốc cũng chỉ có Diệu Vân đại sư thôi. Được, phu nhân hãy tin ta. Nếu ta không chữa khỏi bệnh của tổng đốc, tùy người xử trí. Được, ta sẽ xem ngươi vẽ mặt như thế nào. Trầm Tinh, Tô Trầm Tinh, ta tuyệt đối sẽ không để ngươi thắng ta. Vương Diệu Vân, sư muội, sao vậy? Có phải đột nhiên phát hiện công lực không đủ, hoàn toàn không chữa được bệnh của tổng đốc, cuối cùng cũng chịu nghĩ đến quỳ xuống nhận sai và xin ta tha thứ rồi sao? Vương Diệu Vân, bất kể ngươi dùng thủ đoạn gì, bệnh của tổng đốc ta nhất định sẽ chữa khỏi. Quyền ngọc cũng nhất định là của ta. Không biết tự lượng sức mình. Trầm Tinh, tổng đốc thế nào rồi? Phu nhân, cô ta tự bạo linh thể, bị trọng thương, hoàn toàn không chữa được bệnh của tổng đốc. Không quá 3 hơi thở nữa, tổng đốc e là sẽ gặp bất trắc mất. Cái gì? Tổng đốc? Năm đó sư phụ nói ngươi là người thích hợp kế nhiệm Dược Vương Cốc nhất. Ngươi xem, ngươi ngay cả mạng cũng không giữ được. Không biết bây giờ ngươi có hối hận không? Tôi chỉ biết thiện ác đến cùng tất có báo. Quay đầu là bờ. Một kẻ sắp mất mạng như ngươi có tư cách gì nói ta? Nhưng mà sư muội, hôm nay ngươi làm tổng đốc mất mạng, ngươi và tên tàn phế Hoắc gia này còn có thể sống mà rời khỏi tổng đốc phủ sao? Sao lại thành ra thế này? Đại ca, tôi vốn còn đang nghĩ làm sao để từ tay anh cướp lấy Hoắc gia, không ngờ lại dễ dàng như vậy. Trông cũng xinh đẹp đấy. Chẳng trách đại ca anh lại nguyện ý vì cô ta mà hy sinh tính mạng. Ngươi không nhẫn nại được như vậy. Cho dù ta có giao Hoắc gia vào tay ngươi thì ngươi cũng không chống đỡ được bao lâu. Thành vương bại khấu, ngươi bây giờ đã không còn là gia chủ Hoắc gia nữa rồi, cũng không đến lượt ngươi quản ta. Phu nhân, đừng quên lời người đã nói. Người đâu? Đem Trầm Tinh, không, đem cả hai người bọn họ xuống. Theo như đã nói trước đó, tước đoạt tài sản. Lập tức xử tử. Dạ. Dừng tay. Tổng đốc, dừng tay. Tổng đốc, sao lại đột nhiên tỉnh lại? Không thể nào. Có phải là kẻ đó lại dạy ngươi cái gì mới nữa không? Sư tỷ, là tự ngươi học nghệ không tinh, tham vinh hoa phú quý trốn phàm trần, nên mới không lĩnh hội được hết bản lĩnh của sư phụ ngươi, thần y. Mấy hôm nay tôi cảm thấy trong người khó chịu, khó thở. Bị cái gương của cô chiếu một cái, tôi lại cảm thấy khỏe hơn nhiều rồi. Ông thấy khỏe là được rồi. Được. Phu nhân, Cửu U Huyền Ngọc là của cô rồi. Hoắc tổng, cậu tiến cử có công, bản đô đốc sẽ không quên công lao của cậu. Vài ngày nữa có một buổi đấu thầu ở bên nước ngoài. Hoắc tổng, cậu phải chuẩn bị cho tốt. Đa tạ tổng đốc. Tổng đốc, nếu ngài đã khỏe rồi, vậy thì nghỉ ngơi cho tốt. Tôi sẽ quay lại khám sau. Được, tôi không tiễn nữa. Sư tỷ, ta khuyên tỷ nên sớm quay đầu là bờ, giúp loại người xấu này sớm muộn gì cũng gặp báo ứng. Ngươi có tư cách gì mà dạy đời ta? Ngươi đừng tưởng mình lấy được Cửu U Huyền Ngọc là ngươi thắng rồi. Sẽ có lúc ngươi phải đến cầu xin ta. Sẽ có lúc ngươi phải đến cầu xin ta. Ý gì? Bùa hộ mạnh sáng lên rồi. Tiếu Tiếu tỉnh rồi.
Thật sao? Vậy chúng ta mau về thôi. Ba mẹ ơi, hai người cuối cùng cũng về rồi. Mẹ có dạy con chưa? Không được gọi bừa người khác là ba. Con không có gọi bừa đâu. Ông ấy chính là ba của con. Trẻ con mà, muốn gọi gì thì cứ để nó gọi. Tiếu Tiếu, con muốn ăn gì nào? Ba sẽ bảo dì Vương làm cho con. Tuyệt quá, con muốn ăn gà rán. Được, nếu anh ấy thật sự là ba của Tiếu Tiếu. Hình như cũng tốt. Em đang nghĩ gì vậy? Không có gì. Cái đó, sự việc không nên chậm trễ. Tôi lập trận trước nhé. Xem có thể dùng kiểu U Huyền Ngọc trừ tà cho anh được không? Con mới ngủ mấy ngày, mẹ đã tìm được kiểu U Huyền Ngọc rồi. Mẹ giỏi quá. Nịnh ít thôi, mau giúp mẹ. Hay quá, có Huyền Ngọc rồi. Vận mệnh của ba nhất định sẽ tốt lên. Thật sao? Vậy có phải sau này anh sẽ không khác người thân bạn bè nữa không? Kiểu U Huyền Ngọc có thể mượn chút linh khí của trời đất, nhưng không thể thay đổi mệnh cách. Nhưng ít nhất có thể loại bỏ sát khí trong thiên sát cô tinh của anh. Cần tôi làm gì không? Cởi quần áo ra. Biểu cảm gì thế? Tôi đâu có muốn chiếm tiện nghi của anh. Anh không cởi quần áo, tôi làm sao dẫn khí trời đất vào trong cơ thể anh được? Đàn ông con trai mà lề mề. Nam nữ thụ thụ bất thân. Tiếu Tiếu, vẫn là con làm đi. Con biết. Mẹ chắc chắn là ngại rồi. Con nói bậy bạ gì đó. Mẹ, con giúp hắn rót linh khí vào. Mẹ kiểm tra một chút trận pháp con bố trí. Trận pháp có thể dùng được rồi. Tiếu Tiếu, bắt đầu đi. Sát khí đang bị trục xuất. Anh nhịn một chút. Mẹ, cơ thể của cha sắp không chịu nổi nữa rồi. The film was translated and narrated by M Media. Rõ ràng đang trục xuất sát khí bên trong thiên sát cô tinh cho anh. Tại sao Mạnh Tinh lại trở nên ảm đạm như vậy? Tiếu Tiếu, con hãy kiên trì thêm chút nữa. Mẹ dùng la bàn tính toán một chút. Vâng, mẹ. Phía sau lưng anh là đoạt hồn chú. Mẹ, đây là cái gì? Là cấm thuật của sư môn. Chỉ cần thiết lập đoạt hồn chú trên người đối phương, khí vận của người này sẽ bị đoạt mất. Có ý gì? Thiết lập đoạt hồn chú cần công lực rất lớn. Anh đã đắc tội với sư tỷ ở chỗ nào? Hôm đó ở Tổng đốc phủ. Tôi là lần đầu tiên gặp Vương Diệu Vân. Không đúng. Hôm đó không phải là lần đầu tiên ta gặp nàng. Đại sư, mạng của con trai tôi hoàn toàn nhờ vào cô. Yên tâm, 7 năm sau, trận pháp đại thành, mạng của hắn. Ai ở đó? Còn họ đã nói gì? Tôi không nghe rõ. Sư tỷ là người không lợi sẽ không làm.
Nàng ta với mẹ kế của anh nhất định có âm mưu mờ ám gì đó. Nhưng dù sao bà ta cũng là mẹ trên danh nghĩa của tôi. Hơn nữa cha đã để lại cho bà ta rất nhiều cổ phần. Muốn động đến Hoắc Ảnh Hằng và bà ta không dễ dàng như vậy. Hay là tôi đến công ty anh làm việc nhé? Cái gì? Đoạt hồn trận của sư tỷ muốn có hiệu quả, phải thiết lập trận pháp bên cạnh người đó. Nhà anh thì tôi đều đã xem qua rồi, chẳng có gì cả. Khả năng duy nhất chính là công ty của anh. Tuyệt quá, mẹ đi làm là con có thể ở nhà chơi game rồi. Không được. Ba sẽ đích thân đưa con đến nhà trẻ. Mẹ đồng ý. Con không đồng ý. Phòng thư ký. Hoắc tổng, chào ngài. Từ hôm nay, Tô Trầm Tinh sẽ ở lại phòng thư ký thực tập. Đã rõ, Hoắc tổng. Lệ Na thư ký. Tôi không thể giữ cô bên cạnh, nếu không sẽ khiến người khác chú ý. Cô ở lại đây sẽ thuận tiện hơn cho cô làm việc. Yên tâm đi, tôi nhất định sẽ tìm được trận đoạt hồn mà sư tỷ đã bày ra. Cố lên. Sư tỷ hao tâm tổn trí như vậy, muốn đoạt tam hồn của Hoắc Thiếu Đình. Chẳng lẽ trên người anh ta ẩn giấu bí mật gì sao? Cô và Hoắc tổng quen nhau như thế nào vậy? Tôi làm việc ở đây được 3 năm rồi, lần đầu tiên thấy Hoắc tổng tự mình dẫn người đến công ty đấy. Thật ra tôi và anh ta chẳng có quan hệ gì, chỉ là lúc xem bói ở ven đường mới quen biết. Xem bói? Cô còn làm được việc này nữa hả? Quẻ của tôi rất chuẩn, con muốn thử không? Thử xem. Đã bao nhiêu tuổi rồi mà còn tin mấy lời nhảm nhí này? Lâm Doãn, nhân viên. Nhìn cô ta quê mùa như vậy, nhìn là biết nói bậy rồi. Người ta cũng có lòng tốt mà. Cô xem cho tôi đi, tôi muốn xem. Tôi biết cô muốn xem cô và bạn trai khi nào thì cưới. Khoảng tháng 3 năm sau. Tôi và bạn trai đã hẹn rồi, là tháng 3 năm sau cưới. Cô xem đúng quá vậy. Có gì ghê gớm đâu. Hỏi đại chúng tôi chẳng phải ai cũng biết sao? Tôi còn biết cô và bạn trai vừa chia tay. Cô ghen tị với Lệ Na vì cô ấy có bạn trai mà còn rất ân ái, cho nên cô lén sửa thiết kế của cô ấy và còn khiến cô ấy bị phạt 3 tháng lương. Cô đừng nói bậy. Bảo làm sao? Bản thiết kế tháng trước của tôi rõ ràng không có sai sót gì, nhưng vẫn bị trừ lương. Thì ra là cô không có bằng chứng. Cô đừng nói bậy. Phẩm hạnh không đoan chính, bịa đặt lời nói vu khống đồng nghiệp. Ra ngoài cẩn thận đấy, sẽ gặp báo ứng. Bớt nói nhảm đi. Đang đi đường bình thường, sao lại ngã thành ra thế này? Tiêu rồi. Không phải là gãy xương đấy chứ? Mau đưa đi bệnh viện. Cẩn thận. Tiền cô ta đi bệnh viện vừa đúng bằng số tiền cô bị trừ. Huề nhau. Cô đâu chỉ là xem bói, mà đúng là đại sư. Giống như người phụ nữ bên cạnh Nhị thiếu gia. Thật lợi hại. Người phụ nữ bên cạnh Nhị thiếu gia. Có phải là người này không? Đúng, chính là cô ta. Tôi nghe tận tai Nhị thiếu gia gọi cô ta là đại sư. Mà chuyện này đừng nói ra ngoài, hễ ai nhiều lời đều bị đuổi việc hết. Sư tỷ, quả nhiên tỷ cũng đã đến công ty này. Cô có biết tỷ ấy thường ở đâu không? Cô ấy có một văn phòng riêng. Nếu không phải ta vì muốn nói chuyện riêng với bạn trai ta thì cũng không phát hiện ra chỗ đó. Trận đoạt hồn nhất định được đặt ở đó. Cô có thể dẫn ta đi xem được không? Cứ theo ta. Đi thôi. Đi bên này. Chắc là ở đây rồi. Đã mời môn thần. Quả
Quả nhiên là địa bàn của sư tỷ. Thiên địa The càn film khôn, was vô cực giải translated pháp. and narrated by Mở M cửa cho tôi. Media. Cô ở đây trông chừng giúp tôi. Có động tĩnh gì thì gọi tôi. Được. Đây là văn phòng của Hoắc Ảnh Hằng. Sư tỷ muốn lập trận đoạt hồn. Đây là nơi thích hợp nhất. Nhưng sao một chút manh mối cũng không có. Là ngày sinh tháng đẻ của Hoắc Thiếu Đình. Giấu hình nhân vào trong đồ chơi để bố trí trận chồng trận. Khó trách một chút âm khí cũng không lọt ra ngoài được. Chỉ cần phá hủy hình nhân này là có thể phá trận. Mua một ly cà phê chắc sẽ không có vấn đề gì đâu. Sư muội, cô tự tìm đường mất mạng thì đừng trách tôi. Kỳ lạ, linh lực của tôi tại sao lại đang biến mất? Cháy rồi. Có ai không? Mở cửa, thả tôi ra. Cô mau nhìn xem, chân của Hoắc tổng đã khỏi rồi. Trong lòng còn ôm một người phụ nữ. Tôi cũng thấy rồi. Trời ơi, cây sắt ngàn năm Hoắc tổng này nở hoa rồi. Hoắc tổng, ngọn lửa đã được khống chế. Bảo người sắp xếp phòng bệnh, tôi đưa cô ấy đến bệnh viện. Vâng, chuyện của công ty giao cho cậu xử lý. Được. Còn nữa, chuẩn bị cho tôi một bộ quần áo mới. Vâng. Đại sư, chuyện gì vậy? Cô không phải nói kế hoạch này rất hoàn hảo sao? Trên người Hoắc Thiếu Đình có tử vi chân khí, đã cưỡng ép xua tan huyền minh ly hỏa của tôi. Ngay cả trận đoạt hồn cũng bị phá rồi. Ít nhất phải 5 ngày mới có thể sửa chữa được. Vậy phải làm sao? Lỡ như Hoắc Thiếu Đình chân có chuyển biến tốt, 5 năm của tôi không phải là uổng phí sao? Yên tâm, mệnh cách của cậu ta và cậu từ lâu đã hoán đổi rồi. Hắn bây giờ chỉ là hồi quang phản chiếu thôi. Cậu đi tìm cách điều tra rõ ràng tử khí của hắn là làm sao khôi phục lại được. Tìm cách cắt đứt tử khí của hắn. Đại sư, cô yên tâm. Chỉ cần tôi có được vị trí tổng tài tập đoàn Hoắc Thị, cô muốn gì tôi đều có thể cho cô. Biết rồi, mau đi đi. Đồ ngu. Nếu không phải động vào tử vi tinh sẽ bị trời phạt.
thì tôi cần gì cậu đến báo đáp tôi? Đợi cậu đạt được tử vi mạnh cách, tôi sẽ hấp thụ tử vi chân khí trên người cậu. Đến lúc đó, toàn bộ giới huyền môn, còn ai là đối thủ của tôi? Trầm Tinh, cô tỉnh rồi, không sao chứ? Đúng là, đám cháy lớn như vậy, anh xông vào làm gì? Không muốn sống nữa sao? Tôi nghe Lệ Na nói, cô bị kẹt ở trong văn phòng. Chẳng lẽ tôi phải trơ mắt nhìn cô vùi trong biển lửa sao? Anh lo lắng cho tôi, sao không nói thẳng? Lần nào cũng trưng cái bản mặt khó coi. Cô là đang thẹn thùng đấy sao? Tôi mới không thẹn thùng. Có ai từng nói dáng vẻ cô xù lông nhím lên rất đáng yêu chưa? Anh còn nói hưu nói vượn. Tôi về sau sẽ không giúp anh trừ tà nữa. Đây chẳng phải là Cửu U Huyền Ngọc sao? Huyền Ngọc mà tổng đốc cho vẫn chưa dùng hết, tôi liền dùng số còn lại điêu khắc thành một vật trang sức hình san hô, để lại cho cô dùng về sau. Không được. Khí vận của anh đã bị sư tỷ đoạt mất hơn phân nửa rồi. Nếu không có Huyền Ngọc, anh về sau sẽ không đứng dậy nổi. Cô đã nói với tôi, Huyền Ngọc này là dùng để hấp thụ linh khí. Cô bây giờ càng cần nó hơn tôi. Cô không nhận đồ của tôi, có phải là ghét tôi không? Đương nhiên là không, tôi không ghét anh. Vậy nếu không ghét, chính là thích rồi. Vậy nếu, tôi là nói nếu, chân của tôi khỏi rồi, em có bằng lòng ở lại bên cạnh tôi không? Anh đột nhiên nói những điều này làm gì? Thật ra tôi đã biết từ lâu rồi. Tôi sống không được lâu nữa, nhưng tôi không quan tâm. Trên thế gian này, ngoài bà nội ra, mẹ tôi mất sớm, cha tôi cũng không thích tôi. Sống được bao lâu, đối với tôi mà nói có ý nghĩa gì chứ? Không được nói bậy. Anh yên tâm, tôi nhất định sẽ chữa khỏi cho anh, để anh giống như một người bình thường. Nhưng mà chữa khỏi rồi thì sao chứ? Có thể đi có thể chạy, thì có tác dụng gì? Cho nên, hãy ở lại bên cạnh tôi đi. Tôi sẽ chăm sóc tốt cho em và Tiếu Tiếu. Cho dù Tiếu Tiếu không phải con gái ruột của anh, cũng không sao hả? Thật ra trong lòng anh, nó chính là con của anh. Cho dù không có quan hệ huyết thống, anh cũng xem nó như con ruột. Tôi sẽ suy nghĩ lại. Tôi giúp anh châm cứu bằng ngải, chữa khỏi chân trước đã. Cái này sao nóng quá vậy? Còn khá to nữa. Chú Trương, mẹ con đang nói gì vậy? Người lớn nói chuyện, trẻ con không được nghe. Tổng giám đốc, Tô tiểu thư, hai người tiến triển nhanh quá rồi đấy. Thì ra, Tô tiểu thư đang giúp tổng giám đốc trị bệnh sao? Hoắc tổng, công ty có chút việc gấp. Nào, em mới vừa khỏe lại, nằm xuống, nghỉ ngơi cho tốt. Tiếu Tiếu, ba còn có việc, phải về công ty một chuyến, con ở đây trông mẹ. Ba yên tâm, con nhất định sẽ bảo vệ tốt mẹ. Đi đi. Con tới rồi đây. Tử vi chân khí của Hoắc Thiếu Đình chắc chắn có liên quan đến con khốn này. Cả hai người này, đưa đi cho ta. Tôi đã tính trước rồi. Năm xui tháng hạn, không nên ra ngoài. Chắc chắn sẽ gặp phải loại người như ngươi. Tiếu Tiếu, chú làm gì vậy? Không được bắt nạt mẹ của con. Ta nói cho ngươi biết, hôm nay ta không chỉ muốn mang mẹ ngươi đi, mà ngay cả nghiệt chủng nhà ngươi ta cũng muốn mang đi. Lên.
Cái gì vậy? Không thấy gì nữa rồi. Con ngoắt con, ngươi dám ám toán ta? Ngươi cứ chờ đó. Dám bắt nạt mẹ của ta, các ngươi cứ chờ xấu mặt đi. Đại gia, thường xuyên ghé chơi nhé. Vô lễ, nhà chúng ta là nơi để ngươi lôi lôi kéo kéo sao? Đại gia, buông tôi ra, tôi vào phòng hầu hạ ngài cho tốt. Dao nhà ta rất sắc, lát nữa sẽ không đau đâu. Đi thôi. Các người muốn làm gì? Buông tôi ra. Bột tam sinh này có thể tìm ra tiền kiếp của con người. Xem ra hai người này, một người kiếp trước là mỹ nữ, một người là đao phủ. Thật đáng tiếc, không biết tên Hoắc Ảnh Hằng xấu xa này kiếp trước là cái gì. Đứng lại, đừng đi. Cái gì vậy? Thơm quá. Hắn bị sao vậy? Không biết nữa. Ba ơi, hắn dẫn người đến bắt nạt mẹ, nên con dắt cho hắn một ít bột tam sinh. Bột tam sinh này không có hại đâu, có thể cho bọn họ thấy kiếp trước của mình là gì. Cho nên kiếp trước của hắn là một con chó. Đúng vậy. Ba ơi, ba sẽ không trách con chứ? Dĩ nhiên là không. Nhưng mà dược hiệu này sẽ kéo dài bao lâu? Chắc là khoảng nửa tiếng. Vứt hắn ra vệ đường. Ở đây ồn ào như vậy, ảnh hưởng đến việc nghỉ ngơi của bệnh nhân. Vâng. Yên tâm đi, ba sẽ không trách con đâu. Tiếu Tiếu lần này làm rất tốt. Tuyệt quá. Về nhanh vậy. Tôi nghe nói Hoắc Ảnh Hằng muốn đến, hơi lo lắng nên đến đây trước. Có ba ở đây rồi, ba sẽ bảo vệ mẹ thật tốt. Biết rồi, Tiếu Tiếu ngoan nhất. Tiếu Tiếu, mẹ hơi khát nước. Mẹ đợi con ở đây, con đi rót nước cho mẹ. Em cho Tiếu Tiếu đi chỗ khác. Có phải là vì cơ thể tôi đã bị cổ trùng xâm nhập, đã không còn linh lực để trấn áp sát khí cho Tiếu Tiếu nữa rồi. Con bé nhiều nhất cũng chỉ sống được 3 tháng. Cái gì? Em yên tâm, dù bằng cách nào anh cũng sẽ chữa khỏi cho Tiếu Tiếu. Em cần gì cứ nói với anh, Hoắc gia đều có thể làm được. Vô dụng thôi. Chỉ có linh lực của tôi mới có thể trấn áp cho Tiếu Tiếu. Nhưng mà bây giờ tôi đã bị cổ trùng xâm nhập cơ thể, đã hoàn toàn trở thành một người bình thường. Ngoài linh lực ra thì không còn cách nào khác sao? Muốn triệt để loại bỏ sát khí trên người Tiếu Tiếu, trừ phi tìm được cha ruột của nó. Nhưng mà thiên cơ khó đoán, tôi thế nào cũng không tính ra được phương vị chính xác của phụ thân con bé ở đâu. Cha ruột của Tiếu Tiếu, giá mà Tiếu Tiếu là con của anh thì tốt biết mấy. Em có manh mối gì không? Anh có thể bảo trợ lý phái người đi tìm thử gã đàn ông đó. Thật sao? Không có em và Tiếu Tiếu, cả đời này của anh có lẽ đã phải ngồi xe lăn rồi. Hơn nữa Tiếu Tiếu lại đáng yêu như vậy, sao anh nhẫn tâm nhìn con bé gặp chuyện được? Tôi đã biết anh là người tốt mà. Vậy bây giờ tôi sẽ kể chi tiết chuyện hôm đó cho anh. Ba ơi, đi thôi, trẻ con không được xem. Chú mua kẹo cho con nhé. Xin lỗi, anh không cố ý. Không sao. Tôi biết. Tôi sẽ kể chi tiết hôm đó cho anh, như vậy sẽ tiện cho anh tìm người hơn. Tô Trầm Tinh, em muốn tôi nghe chi tiết em và đàn ông khác ở bên nhau sao? Tôi không làm được. Chuyện này
Lát nữa em nói với trợ lý Trương là được rồi. Anh còn có việc, phải về công ty trước. Tôi đang làm cái gì thế này? Ngươi xem điện thoại là biết ngay. Không phải chứ, trước cửa bệnh viện có nam thanh niên nghi ngờ bị tâm thần, sủa như chó. Người trong này chẳng phải là ta sao? Tô Trầm Tinh đã trúng cổ độc của ta, chỉ là một phế nhân. Ngươi ngay cả một người phụ nữ và một đứa trẻ mà cũng không xử lý được sao? Ngươi nghe ta giải thích. Tiểu nha đầu đó không biết lấy ra thứ bột gì, thổi vào mặt ta liền trở nên giống như chó vậy, là bột tam sinh. Đây là loại bột do sư phụ tự chế năm xưa, không ngờ cũng truyền lại cho nó. Ngươi không phải nói Tô Trầm Tinh linh lực cạn kiệt, là một phế nhân sao? Vậy tại sao ngươi không tự mình ra tay giải quyết bọn họ? Ta bị tử vi chân khí gây thương tích, nếu ta có thể sử dụng linh lực, ta cần ngươi ra tay làm gì? Vậy hóa ra náo loạn cả buổi. Ngươi cũng linh lực cạn kiệt, câm miệng. Tôi có thể đợi, Tô Trầm Tinh không thể đợi được. Tô Tiếu Tiếu tử kiếp sắp đến, nếu nàng ta không tìm được cha của con nhóc, đứa nhỏ này sẽ không sống được bao lâu nữa. Vậy chúng ta cứ đợi là được rồi. Đợi thì có tác dụng gì? Vừa hay lợi dụng bệnh của Tô Tiếu Tiếu, ta muốn để Tô Trầm Tinh quỳ xuống cầu xin ta tha thứ. Tô tiểu thư, lúc đó cô ngoài việc gặp người đàn ông đó ở khách sạn ấy ra thì còn manh mối nào khác không? Hết rồi. Hôm đó tôi bị chuốc thuốc, tôi không biết tên anh ta, số phòng cũng không nhớ nữa. Nhưng nửa miếng không được. Bây giờ tôi hoàn toàn không có linh lực, mất đi sự che chở của nửa miếng ngọc bội này, sát khí trên người Tiếu Tiếu sẽ chỉ càng nghiêm trọng hơn. Nửa miếng gì? Không có gì. Được rồi, Tô tiểu thư, tôi sẽ cố gắng hết sức giúp cô tìm ra được người đó. Làm phiền anh rồi. Hoắc tổng, tôi ra ngoài trước. Đây chẳng phải là món cháo tôi thích nhất sao? Tôi tìm mãi mà không mua được. Là cha đặc biệt. Anh thấy ở ven đường, mua đại thôi. Vậy sau này hãy mua thêm nữa nhé. Sao vậy? Cháo này đâu có đắt, không mua nổi sao? Mẹ ơi, đây là trà tối qua cô ý nấu cho mẹ đấy. Còn hỏi con thích ăn gì nữa, rất tận tâm. Đại tổng tài mà còn tự mình xuống bếp. Không ăn thì trả lại cho anh. Không, tôi muốn ăn. Ngon lắm. Giá mà cha mẹ mỗi ngày đều hạnh phúc như vậy thì tốt biết mấy. Cha, con khó chịu quá. Để mẹ xem Tiếu Tiếu làm sao vậy, như có lửa đốt con vậy. Mạch tượng xáo động, toàn thân như bị lửa thiêu đốt. Sát khí xâm nhập tâm mạch rồi. Mẹ, cứu con với. Đừng lo, mẹ nhất định sẽ chữa khỏi cho con. Bệnh của Tiếu Tiếu lại trở nặng rồi. Không tìm được cha ruột của Tiếu Tiếu, thời gian con bé tỉnh táo sẽ ngày càng ngắn lại. Cách duy nhất chỉ có thể đi tìm sư tỷ. Vết thương của em là do Vương Diệu Vân gây ra. Em không sợ cô ta lại hại em sao? Năm đó sư tỷ xuống núi đã trộm chuông trấn hồn, không tìm thấy cha ruột của Tiếu Tiếu, cũng chỉ có thể dùng chuông trấn hồn để trấn áp hồn phách của Tiếu Tiếu. Tiếu Tiếu, mẹ nhất định sẽ mang chuông trấn hồn trở về. Hoắc tổng,
Vừa rồi Tô tiểu thư có nói với tôi về người cô ấy muốn tìm, nhưng mà giờ tôi không có tâm trạng nghe mấy chuyện này. Hoắc tổng, tôi nghĩ người Tô tiểu thư muốn tìm có thể là ngài. Cái gì? Tập đoàn Hoắc thị? Sư muội, nhanh vậy đã không nhịn được mà tới tìm ta rồi sao? Trả lại chuông trấn hồn mà ngươi đã trộm từ sư phụ cho ta. Trộm gì chứ? Đây vốn dĩ là đồ của ta. Sư phụ đã nói, người tâm thuật bất chính, không phải người kế thừa môn phái. Mau trả chuông trấn hồn lại cho ta. Đó là chí bảo của môn phái. Sư muội, linh lực toàn thân ngươi đã mất hết. Ngươi nói xem, với năng lực của ngươi bây giờ, có thể lấy nó trở về sao? Dù thế nào, tôi cũng phải cứu Tiếu Tiếu. Cho dù phải tự đoạn linh cốt, tôi cũng không tiếc. Cái gì? Linh cốt là căn cơ của người huyền môn chúng ta. Ngươi muốn tự bạo linh cốt, cho dù ngươi có sống sót thì cũng chỉ là một phế nhân. Vậy nên sư tỷ, một khi ta tự bạo linh cốt, tất cả tu vi của ngươi cũng sẽ đổ sông đổ bể. Ngươi dám uy hiếp ta, chỉ cần ngươi giao ra, ta sẽ đi ngay lập tức. Chuông trấn hồn, chấn được nhất thời, không chấn được cả đời. Ngươi muốn cứu đứa bé đó, ta có thể giúp ngươi. Ngươi có thể giúp ta. The film was translated and narrated by M Media. Chỉ cần ngươi liên thủ với ta, lấy mạng Hoắc Thiếu Đình. Không thể nào. Sư muội, ta nghĩ ngươi cũng có thể tính ra được. Sát khí trên người Tô Tiếu Tiếu nặng như vậy, nó không còn sống được mấy ngày nữa. Ngươi thật sự biết tung tích của người đàn ông đó. Chúng ta cùng xuất thân từ một môn phái, cho dù ta có lấy đồ giả để lừa ngươi thì cũng không qua mắt được trận pháp trừ tà của ngươi. Sư phụ đã nói, đệ tử huyền môn tuyệt đối không được hại người. Nhưng mà Tiếu Tiếu thật sự không chịu đựng được bao lâu nữa. Ta có thể giúp ngươi đoạt lấy khí vận của Hoắc Thiếu Đình, nhưng ngươi phải nói cho ta biết tung tích của người đàn ông đó. Tiếu Tiếu đã bị sát khí xâm nhập tâm mạch, nó không đợi được nữa. Ngươi vẫn không yên tâm về ta sao? Dù sao ta cũng là sư tỷ của ngươi. Chuyện nhỏ nhặt này ta sẽ không so đo với ngươi. Là ngươi. Sao nào? Chuyện ở khách sạn mấy năm trước, nhanh vậy đã quên ta rồi sao? Sao có thể, loại người như ngươi sao có thể là cha của Tiếu Tiếu chứ? Đứa nghiệt chủng đó ta sẽ không nhận đâu. Nếu không phải vì ta say rượu, ta đây không thèm. Ngươi gạt ta. Ta biết ngươi sẽ không tin ta. Mở ra xem, không phải sẽ biết sao? Ngọc bội của ta. Giờ thì ngươi tin rồi chứ? Hoắc Ảnh Hằng chính là cha của Tô Tiếu Tiếu. Chỉ cần ngươi bằng lòng giúp ta, Hoắc Ảnh Hằng liền bằng lòng dùng mạnh cách của mình hóa giải sát khí trên người Tô Tiếu Tiếu. Sát khí trên người Tô Tiếu Tiếu nghiêm trọng đến vậy, phải làm thế nào? Ngươi hãy suy nghĩ cho kỹ. Được, tôi đồng ý. Chỉ cần ngươi đưa Hoắc Thiếu Đình đến nơi ta đã sắp đặt, đến lúc đó ta bảo đảm Tô Tiếu Tiếu sẽ cùng ngươi sống sót nhảy nhót trở về. Sư tỷ, hy vọng ngươi có thể nhớ những lời ngươi đã nói hôm nay. Sao lại là Hoắc Ảnh Hằng chứ?
Tối qua em chạy đi đâu vậy? Anh tìm em cả đêm. May mà em không sao. Tôi đi nghĩ cách cứu Tiếu Tiếu. Trông em có vẻ không ổn. Tôi không sao. Hoắc Thiếu Đình, cẩn thận. Hoắc Thiếu Đình, nếu cha của Tiếu Tiếu là anh thì tốt biết mấy. Cảm ơn nhé. Tiếu Tiếu thế nào rồi? Chúng ta mau trở về thôi. Tiếu Tiếu không sao. Bác sĩ nói tình trạng của con bé rất ổn định. Anh đã bảo Trương Viễn đi tìm cha ruột của Tiếu Tiếu giúp em rồi mà. Anh không cần tìm nữa. Đã tìm được rồi. Tìm được rồi sao? Nhanh vậy sao? Sao có chuyện trùng hợp vậy chứ? Có phải em tìm nhầm người rồi không? Không tìm nhầm đâu. Hắn chắc chắn là cha ruột của Tiếu Tiếu. Xem ra tất cả những gì Trương Viễn nói đều chỉ là hiểu lầm thôi. Tuy tôi cũng ở khách sạn đó, cũng là tối hôm đó, nhưng tôi không phải là người mà cô ấy muốn tìm. Phải rồi, vừa rồi anh muốn nói gì? Phía Trương Viễn có manh mối gì không? Không có. Là tôi nghĩ sai rồi. Dù sao thì vẫn phải cảm ơn anh. Cảm ơn anh đã giúp tôi tìm người. Chúng ta về thôi. Mẹ ơi, mẹ yên tâm đi, con không sao rồi. Mình mới biết Hoắc Ảnh Hằng là cha của con bé. Là nhanh vậy đã khỏi rồi sao? Mẹ biết, vì mẹ đã tìm được cha của con rồi. Mẹ ơi, con không phải đã có cha rồi sao? Tại sao còn phải tìm cha nữa? Tiếu Tiếu, thật ra Hoắc Ảnh Hằng mới là cha ruột của con. Mẹ đã tìm được cha của con, giúp con xua đuổi sát khí trong người. Điều này không tốt sao? Không tốt đâu mẹ. Con không muốn cha nào khác. Bây giờ điều quan trọng nhất là trục xuất sát khí trong cơ thể con, đúng không? Con là một đứa trẻ ngoan, nhất định sẽ làm được. Mẹ, bệnh của con đã khỏi rồi, có thể quay lại bên cạnh cha không? Đương nhiên là được rồi. Nhưng mà việc chữa bệnh này là bí mật của hai chúng ta, nhất định không được nói cho ai biết, được không? Nói chuyện gì mà vui vẻ vậy? Bệnh tình của Tiếu Tiếu hiện đã thuyên giảm. Tôi định là sẽ dẫn con bé đi chơi. Anh có muốn đi cùng không? Được thôi. Tiếu Tiếu, cha dẫn con đi công viên giải trí được không? Tiếu Tiếu muốn đi công viên giải trí. Tặng tôi sao? Đẹp quá. Cha mau đeo vào cho mẹ đi. Được. Tôi đi thay đồ. Cha, mẹ ngại rồi. Nhóc con, vừa rồi ai bảo con đẩy cha hả? Nếu không phải là con, khi nào hai người mới hôn nhau? Cái nhà này nếu không có con, sớm muộn gì cũng tan nát. Danh mãnh. Nhưng mà nếu cha thật sự cưới mẹ con làm con gái của cha được không? Được chứ. Nhưng mẹ con nói
Bệnh của con khỏi rồi mới được quay lại bên cạnh cha. Cha có thể đợi con không? Cha đợi con. Đi thôi, cha dẫn con và mẹ đi chơi. Hôm nay được đi chơi với cha và mẹ, vui lắm. Vui là tốt rồi. Cảm ơn anh đã chơi với tôi và Tiếu Tiếu cả ngày. Cụng ly. Đều là người nhà cả. Nói mấy lời này làm gì? Nếu hai người muốn, anh có thể ở bên cạnh hai người cả đời. Xin lỗi, tôi không cố ý. Nhưng bệnh của Tiếu Tiếu thật sự không thể trì hoãn thêm được nữa. Em nói gì? Vì Tiếu Tiếu, tôi không còn cách nào khác. Mẹ, cha làm sao vậy? Tiếu Tiếu, mẹ làm tất cả những điều này là vì con. Sư muội, cô luôn miệng nói tôi lòng dạ rắn rết. Vậy còn cô? Vì cứu con mình mà tàn hại người vô tội. Tôi làm sai, tôi sẽ chịu trách nhiệm. Ngươi đã hứa với ta sẽ để hắn trừ sát khí cho Tiếu Tiếu. Khi tôi chắc chắn hắn đã mất mạng rồi, đương nhiên sẽ giúp cô. Xem coi. Tắt thở rồi. Tốt quá. Chẳng mấy chốc tử vi chân khí của hắn sẽ chuyển sang người ngươi. Sau đó, ngươi sẽ là thủ phủ Vân Thành. Kế tiếp là vinh hoa phú quý hưởng không hết. Hoắc Thiếu Đình, ta đã nói với ngươi rồi, ngươi không đấu lại ta đâu. Cả Hoắc gia đều là của ta. Đủ rồi. Tôi không có tâm trạng xem các ngươi tranh danh đoạt lợi. Giao máu đầu tim cho ta. Ngươi sẽ không ngu ngốc như vậy. Thật sự cho rằng Hoắc Ảnh Hằng là cha của thứ nghiệt chủng này chứ? Không thể nào. Ngọc bội đó. Ngọc bội. Ngươi nói là miếng này sao? Làm giả thôi mà, dễ như trở bàn tay. Ngọc bội là giả. Nếu không thì sao? Tô Trầm Tinh, ngươi thật sự cho rằng ta sẽ để ngươi chữa khỏi cho thứ nghiệt chủng đó rồi quay về Dược Vương Cốc lánh đời sao? Không đúng. Ngọc bội là sư phụ cho ta, người khác không làm giả được. Vậy ngươi đã thấy ngọc bội ở đâu? Cái thật. Cái thật sao? Ngọc bội thật ở đây. Người ta muốn tìm là Hoắc Thiếu Đình. Ngươi bây giờ mới biết sao? Năm xưa ta bày ra trận đoạt hồn, đoạt hết tử vi chân khí của hắn, khiến tinh tượng chấn động. Cho nên nữ nhi của ngươi mới như bây giờ, chân khí không đủ, sát khí cuốn thân. Khó trách ta không tra được mạnh cách của hắn. Thì ra ngươi đã dùng cấm thuật để cưỡng ép nghịch thiên cải mạnh cho hắn. Quy củ sư môn, cưỡng ép lạm dụng cấm thuật phải bị giam ở Dược Vương Cốc 30 năm. Ngươi quên rồi sao? Sư phụ đã mất mạng rồi. Bây giờ ai còn quản được ta? Dù có đồng quy vu tận, ta cũng không để ngươi sống yên ổn. Thôi đi. Nếu là trước đây, ta có thể còn sợ ngươi 3 phần. Bây giờ Hoắc Thiếu Đình đã mất mạng, Hoắc Ảnh Hằng sẽ hút hết tử vi chân khí của hắn. Còn ta chỉ cần lấy mạng Hoắc Ảnh Hằng, đoạt lấy tử vi chân khí của hắn, thì ngay cả ngươi cũng không phải đối thủ của ta. Ngươi nói gì? Ngươi muốn lấy mạng ta? Không phải, chúng ta trước đây đã nói rõ rồi mà. Ta có được Hoắc gia. Ngươi muốn gì tôi đều có thể cho ngươi. Hoắc Ảnh Hằng, ngươi nghĩ nhiều rồi. Nếu ta đoạt được tử vi chân khí, ta còn cần ngươi bố thí sao? Diệu Vân, ngươi không thể đối xử với ta như vậy. Đoạt được tử vi chân khí, ta chính là huyền môn chí tôn. Trên người ngươi sao toàn là sát khí?
Ngươi chưa mất mạng. Ngươi rất thất vọng sao? Tôi lại không mất mạng. Trận đoạt hồn thất bại. Thứ người hút từ Hoắc Ảnh Hằng đương nhiên là sát khí rồi. Bây giờ ngươi sát khí nhập thể, tu vi nhiều năm, uổng phí rồi. Các ngươi hãm hại ta. Đừng uống, rượu có độc. Cái gì? Sư tỷ lấy cha ruột của Tiếu Tiếu ra để uy hiếp tôi. Nhất định phải đưa anh vào ván cờ này. Cho dù là vì Tiếu Tiếu cũng không thể làm hại người vô tội. Cha ruột. The film was translated and narrated by M Media. Nếu lòng dạ cô ta đã độc ác như vậy, chi bằng chúng ta tương kế tiệu kế. Chúng ta có thể lợi dụng sư tỷ để giải trừ tai họa cho Tiếu Tiếu. Tiếu Tiếu, ráng chịu đựng nhé. Đồ tiện nhân, nếu ta không thể trở thành người đứng đầu huyền môn, ngươi cũng đừng hòng. Cẩn thận. Hoắc Thiếu Đình. Hoắc Thiếu Đình, đừng mà. Anh tỉnh lại đi. Anh tỉnh lại đi. Đừng mà. Tỉnh lại đi. Hoắc Thiếu Đình. Em không sao là tốt rồi. Anh tỉnh rồi. Anh không sao. Tiếu Tiếu đâu? Tiếu Tiếu vừa được trừ sát khí, đang nghỉ ngơi. Không ngờ người mà tôi vẫn luôn tìm kiếm lại là anh. Anh nghe Trương Viễn kể, lúc em muốn tìm những người đó, anh đã đoán ra rồi. Không ngờ ông trời lại tốt với anh như vậy. Anh gặp tôi, bị sư tỷ đoạt mất khí vận, bây giờ lại còn bị thương nặng như vậy. Vận may ở đâu ra chứ? Ngốc quá. Chỉ cần có em và Tiếu Tiếu, anh đã mãn nguyện rồi. Phải rồi. Sư tỷ của em và Hoắc Ảnh Hằng cuối cùng xử lý thế nào? Hoắc Ảnh Hằng phạm tội cố ý gây thương tích, bị bắt đi ngồi tù rồi. Còn sư tỷ vi phạm luật lệnh huyền môn, đã bị giam giữ rồi. Vậy em bây giờ đồng ý lấy anh chứ? Để em suy nghĩ. Mẹ ơi, mẹ đồng ý với ba đi. Nhóc con này, nếu anh đối xử không tốt với bọn em sẽ quay về núi. Yên tâm đi, Hoắc Thiếu Đình anh sẽ dùng cả phần đời còn lại để bảo vệ hai mẹ con em.